Xin chào, chào mừng các bạn đến với PAG Center và mình là Wally. Bắt đầu từ ngày 1 tháng 2 năm 2022 sắp tới, mùa giải VGC Series 12 của Pokemon sẽ được bắt đầu và kéo dài đến ngày 31 tháng 8. Với những thông tin đã được thông báo, Series 12 sẽ có luật lệ thi đấu hoàn toàn giống với ở mùa giải Series 11 của cuối năm 2021. Từ đó, khả năng cao là các trainer chuẩn bị tham chiến ở mùa giải mới vẫn sẽ sử dụng một số Pokemon quen thuộc trong mùa giải trước. Vậy để các bạn chuẩn bị cho Series 12, sao không cùng mình nhìn lại xem đâu là 10 Pokemon có tỷ lệ sử dụng cao nhất trong Series 11? Series 11 có thể nói là mùa giải hoàn thiện nhất trong năm 2021 khi cho phép các nhà huấn luyện sử dụng các Pokemon huyền thoại mạnh mẽ và còn có thể Dynamax hoặc Gigantamax. Vì vậy, 10 cái tên sau đây có thể xem là 10 Pokemon tốt nhất và được sử dụng nhiều nhất trong cả năm 2021. Và đây sẽ là phần 1. Những con số và thông tin được bọn mình dựa theo sự tổng hợp của trang Pikalytics.com. Hy vọng các bạn sẽ cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Trước khi thật sự bắt đầu thì mình muốn quảng cáo là bọn mình đã có thêm một kênh mới tên là PAG Toon chuyên về anime. Hy vọng các bạn sẽ có thể ghé qua và ủng hộ bọn mình nhé. Giờ thì bắt đầu thôi. Vị trí thứ 10, Urshifu Rapid Strike, tỷ lệ sử dụng 15,4%. Pokemon huyền thoại của thế hệ thứ 8 này được biết đến là một tay đấm rất chất lượng nhờ sở hữu song hệ thiên về tấn công là giác đấu và nước, cùng bộ chỉ số mạnh mẽ với tốc độ ổn và công vật lý khá cao. Đặc biệt là với sự hỗ trợ của ability độc quyền Unseen Fist sẽ giúp Urshifu có thể đánh xuyên các màn trắng được dựng lên bởi các chiêu thức như Protect, Detect, Max Gore, vân vân. Mà độ phổ biến của các chiêu thức bảo vệ đó trong thực chiến là rất cao, nên Unseen Fist là một ability cực kỳ đáng giá. Ngoài ability độc quyền, Urshifu liên kích còn sở hữu thêm chiêu thức độc quyền Searching Strike. Tuy chỉ có sức mạnh căn bản là 25 điểm, nhưng mỗi khi khai triển chiêu thức cùng hệ nước này, Urshifu sẽ tung ra đến tận 3 cú đá và mỗi cú đá đều sẽ là những cú đá chí mạng. Với khả năng tung ra nhiều lần đánh, Searching Strike giúp cho Urshifu hóa giải được các đối thủ có các ability giống như Sturdy hoặc mang theo Focus Shot, để rồi biết đâu có thể one hit KO đối phương. Còn việc mỗi cú đá sẽ luôn là critical hit cũng phần nào giúp cho Urshifu nước gỡ gạt lại được lượng sát thương gây ra nếu như vô tình gặp phải các đối thủ có Intimidate hoặc các màn trắng như Reflect hay Light Screen. Vì vậy, Searching Strike là một chiêu thức rất lợi hại mà Urshifu Rapid Strike luôn phải sở hữu. Bên cạnh Searching Strike, 3 chiêu thức còn lại thường được các trainer cho Pokemon huyền thoại này học là Close Combat, Aqua Jet và Detect. Close Combat và Detect, hai chiêu thức rất quen thuộc với các Pokemon hệ giác đấu. Close Combat có thể xem là chiêu thức tấn công mạnh nhất của hệ này, nhưng sẽ giảm chỉ số phòng thủ của Pokemon xuống một bậc sau mỗi lần sử dụng. Kéo theo item có tỷ lệ sử dụng cao nhất cho Urshifu chính là Focus Shot. Còn Detect thì chỉ đơn giản là Protect phiên bản hệ giác đấu. Còn với Aqua Jet, một chiêu thức có độ ưu tiên sẽ giúp cho Urshifu trong một số trường hợp. Thêm nữa, việc học được Aqua Jet giúp cho Urshifu trở thành một đồng đội rất hữu ích cho Coalossal, có ability Steam Engine và đang mang theo Quickness Policy. Chỉ cần Urshifu đánh nhẹ một đòn Aqua Jet vào Coalossal thôi thì sẽ kích hoạt cả ability và item. Steam Engine giúp tăng max tốc độ, còn Quickness Policy thì tăng 2 bậc cho các chỉ số tấn công. Lúc đó thì Coalossal thật sự là một con quái vật. Urshifu Rapid Strike và Coalossal đã từng là một cặp đôi đem đến rất nhiều nỗi khiếp sợ cho các đối thủ. Có một hạn chế của Urshifu Rapid Strike, đó là Pokemon huyền thoại này sẽ không thường xuyên được lựa chọn để Gigantamax vì chiêu thức G-Max Rapid Flow độc quyền của Urshifu nước không có hiệu ứng tốt lắm. Còn lại thì như đã nói, Urshifu Rapid Strike là một tay đấm rất chất lượng. Vị trí thứ 9, Regieleki, tỷ lệ sử dụng 17,2%. Tiếp theo sẽ là Pokemon có tốc độ căn bản nhanh nhất ở thời điểm hiện tại, Pokemon huyền thoại của Gen 8, Regieleki.
speed căn bản 200. Vậy cũng là quá đủ để các nhà huấn luyện gần như luôn chọn lựa em nó vô đội hình. Tuy các chỉ số tấn công chỉ đạt con số 100, nhưng nhờ sở hữu ability độc quyền là Transistor, các chiêu thức hệ điện do Reggie Elecki sử dụng sẽ được tăng 50% sức mạnh, cộng thêm Step do Pokemon này mang đơn hệ điện. Rồi thì cầm theo Life Orb hoặc Magnet thì mục tiêu tấn công của Reggie Elecki cũng chưa chắc sống sót sau khi trúng đòn. Không chỉ biết tấn công nhanh tiêu diệt gọn, khi cần thì Reggie Elecki còn có thể trở thành người kiểm soát tốc độ của trận đấu khi sở hữu chiêu thức Electro Web. Thấy cái tên nào nhanh hơn đồng đội thì dùng Electro Web giảm tốc độ của cái tên đó xuống một bậc, rồi để đồng đội lao lên giải quyết. Nhìn chung thì Reggie Elecki sở hữu lối chơi đánh nhanh, thắng nhanh và có phần dễ chơi, dễ trúng thưởng. Đồng thời cũng có thể phù hợp khi cho vào nhiều đội hình phổ biến khác nhau. Vô team mưa cũng ổn vì sẽ tha hồ mà spam Thunder. Còn vô team nắng cũng được, vì nếu là team nắng chuyên hệ lửa thì Reggie Elecki sẽ giúp xử lý các Pokemon hệ nước. Còn nếu team nắng chuyên hệ cỏ thì Pokemon huyền thoại này maybe có thể giải quyết được khắc tinh Charizard. Điểm trừ của Reggie Elecki có thể kể đến là bộ chiêu thức khá hạn hẹp cả về số lượng chiêu lẫn số lượng hệ. Pokemon này cũng mỏng nên lơ ngơ là lên bảng ngay. Và khá tiếc khi chiêu thức độc quyền Thunder Cage của Reggie Elecki lại không được ưa chuộng sử dụng cho lắm. Vị trí thứ 8, Urshifu Single Strike, tỷ lệ sử dụng 18,82%. Lại là Urshifu nhưng sẽ là một hình dạng khác. Urshifu nhất kích mang song hệ giác đấu và bóng tối. Nhìn chung thì hai hình dạng Urshifu có đến 95% độ tương đồng. Chỉ số căn bản hoàn toàn giống nhau, đều sở hữu ability độc quyền Unseen Fist và đều có chiêu thức độc quyền. Chỉ khác ở chỗ, Wicked Blow của Urshifu nhất kích có hệ bóng tối và chỉ tung ra đúng một cú đá ở mỗi lần đánh. Theo đa số ý kiến của các nhà huấn luyện thì Searching Strike của Urshifu liên kích sẽ đáng sử dụng hơn nếu đem ra so sánh, vì phá được ability Sturdy và item Focus Shot. Vậy tại sao tỷ lệ sử dụng của Urshifu Single Strike lại cao hơn Urshifu Rapid Strike? Lý do có lẽ vì Urshifu bóng tối có thể học được Sucker Punch, một chiêu thức cùng hệ bóng tối có độ ưu tiên cộng 1, và đặc biệt là có thể khắc chế được một cái tên cực kỳ mạnh là Shadow Rider Calyrex. Calyrex S là một con quái vật vô cùng nguy hiểm khi sẵn sàng outspeed và one hit KO mọi đối thủ. Nhưng vì mang song hệ siêu linh và ma nên sẽ phải nhận x4 sát thương từ hệ bóng tối. Từ đó, một đòn Sucker Punch do Urshifu nhất kích tung ra đủ để one hit KO được Shadow Rider Calyrex. Calyrex S cũng từng có thời gian xuất hiện gần như trong mọi đội hình VGC nhờ sức mạnh đáng sợ của mình. Nhưng từ khi Urshifu bóng tối được biết đến như là một khắc tinh của Calyrex S, vị vua của The Crown Tundra cũng dường như biến mất khỏi bản đồ PvP. Tất nhiên, Urshifu Single Strike không chỉ có mỗi nhiệm vụ là khắc chế Calyrex S. Cũng giống với hình dạng kia của mình, Urshifu bóng tối cũng là một tay đấm chất lượng với Close Combat. Song hệ giác đấu và bóng tối cũng có phần chống chịu tốt hơn so với giác đấu và nước của Rabbit Urshifu. Nếu được đánh chung với một support điều khiển tốc độ như Whimsicott thì Urshifu nhất kích sẽ càng có thể tăng cao khả năng càn quét. Vị trí thứ 7, Venusaur, tỷ lệ sử dụng 21,8%. Venusaur ở thời điểm này có thể xem là chủ lực tốt nhất của các đội hình chuyên về thời tiết trời nắng. Với ability Chlorophyll, tốc độ căn bản 80 của Pokemon này sẽ được tăng gấp đôi khi trời nắng đang hiện diện trên sân. Tuy nhiên, theo mình thì Venusaur là một Pokemon khá là khó dùng vì Pokemon này chỉ mạnh và có ích thật sự khi ở hình dạng Gigantamax. Gigantamax Venusaur sở hữu chiêu thức G-Max độc quyền là G-Max Vilash với hiệu ứng phụ sẽ tiếp tục gây sát thương cho các đối thủ không phải hệ cỏ trong 4 lượt tiếp theo. Mỗi lượt như vậy, các đối thủ sẽ phải mất 1/6 HP tổng, một lượng sát thương phải nói là rất thốn cho team địch. Tuy nhiên, để tối đa hóa sát thương cho mỗi đòn G-Max Vilash, Venusaur ở dạng căn bản sẽ phải học những chiêu thức tấn công đặc biệt hệ cỏ mạnh nhất. Cụ thể ở đây là Leaf Storm hoặc Fancy Plan. Mà chắc các bạn cũng đã biết, hai chiêu thức này tuy mạnh thật nhưng lại có hiệu ứng giảm chỉ số hoặc khiến Pokemon sử dụng bị bất động ở lượt sau, nên không thể được xem là hai chiêu thức tốt để dùng khi chiến đấu. Nói cách khác, khi quay trở lại hình dạng bình thường, Venusaur sẽ không có một chiêu thức cùng hệ tốt để sử dụng. Trainer vẫn có thể liều mạng với Leaf Storm
nhưng rồi sau đó sẽ phải thay Venusaur ra để lấy lại chỉ số. Khá là cồng kềnh. Nhìn chung thì Venusaur có phần hơi thọt đi khi quay trở lại hình dạng căn bản. Nhưng thôi, có lẽ nhiệm vụ của Venusaur đã là quá rõ ràng rồi. Ra sân, Gigantamax sử dụng G-Max Vilash để tạo hiệu ứng sát thương cực đáng sợ cho team bạn. Vậy là Venusaur xem như là đã hoàn thành xuất sắc công việc của mình. Trong lúc đang biến siêu to khổng lồ, Venusaur có Earth Power cũng sẽ khai triển được Max Quake để giảm Special Defense của đối thủ. Và ở meta hiện tại, Weather Ball cũng là một chiêu thức mà Venusaur sẽ luôn mang theo. Dưới thời tiết trời nắng, Weather Ball cũng sẽ chuyển thành hệ lửa và tăng gấp đôi sát thương. Lúc này, Weather Ball hệ lửa chính là món vũ khí để Venusaur có thể khắc chế được Zacian. Sleep Powder là chiêu thức cuối cùng thường được các nhà huấn luyện bỏ vô bộ 4 chiêu thức của Venusaur. Và vì là chủ công của team nắng, tất nhiên Venusaur sẽ muốn được đánh chung với những đồng minh có Ability Drown như Torkoal hay Groudon. Vị trí thứ 6, Rillaboom, tỷ lệ sử dụng 28,8%. Lại là một Pokemon khởi đầu hệ cỏ nữa xuất hiện trong danh sách này. Nhưng khác với Venusaur, Rillaboom không phụ thuộc vào thời tiết mà lại chịu ảnh hưởng nhiều bởi môi trường của sân đấu. Thêm nữa, Rillaboom cũng được đánh giá cao hơn khi tự Pokemon này có thể tạo ra môi trường thi đấu yêu thích khi ra trận. Với Ability Grassy Search, khi Rillaboom ra sân, môi trường sân đấu cỏ sẽ ngay lập tức được thiết lập. Trong môi trường này, chiêu thức cùng hệ cỏ là Grassy Climb với 70 điểm sức mạnh sẽ được cộng 1 điểm ưu tiên. Cùng với chỉ số Attack căn bản 125 của Rillaboom, chú khỉ này sẵn sàng tiễn đối thủ lên bảng đếm số chỉ sau một nốt nhạc. Thậm chí, để tăng tỷ lệ One Hit KO, nhiều trainer còn cho Rillaboom mang theo item Miracle Seed để tăng 20% sức mạnh cho các chiêu thức hệ cỏ. Tuy nhiên, item được ưa chuộng sử dụng hơn có lẽ là Assault Vest để phần nào tăng sức phòng thủ của Rillaboom. Combo Grassy Search và Grassy Climb cũng đủ khiến nhiều đối thủ phải xanh mặt khi gặp Rillaboom rồi. Nhưng Pokemon khởi đầu này còn có thêm một hệ thống chiêu thức đáng chú ý nữa, bao gồm U-Turn, Fake Out và Wood Hammer. Trong một số trường hợp phải quay về bóng, ví dụ như khi bị đè môi trường và muốn đè lại. U-Turn là một chiêu thức cực kỳ hữu ích cho Rillaboom, mà mỗi lần quay về rồi lại ra sân như thế, Fake Out lại có thể được tái sử dụng. Và căn bản, Pokemon nào có thể học được Fake Out cũng đều là một điểm cộng trong PvP. Wood Hammer, một chiêu thức tấn công rất mạnh nhưng lại gây tổn thương cho Pokemon sử dụng. Nhưng cũng không sao, trong môi trường sân đấu cỏ, các Pokemon chạm đất sẽ được hồi một lượng HP sau mỗi lượt. Điều này càng giúp cho Rillaboom tự tin hơn khi khai triển Wood Hammer. Groudon và Kyogre chính là hai nạn nhân tội nghiệp nhất của Rillaboom, khi Pokemon này có thể khắc chế hoàn toàn được hai vị thần kia. Đặc biệt là với Kyogre và Team Mưa, sự xuất hiện của Venusaur và đặc biệt là Rillaboom đang phần nào khiến cho các đội hình chuyên về thời tiết trời mưa đang bị thất thế hơn so với team nắng ở thời điểm hiện tại. Và đó là 5 cái tên đầu tiên trong top 10 Pokemon được sử dụng nhiều nhất trong mùa giải VGC Series 11. Như đã nói ở đầu video, 5 Pokemon mình vừa đề cập hoàn toàn có thể được xem là 5 trong số 10 Pokemon tốt nhất và được sử dụng nhiều nhất trong các trận đánh PvP xuyên suốt năm 2021 vừa qua. Các bạn ấn tượng với Pokemon nào nhất trong 5 Pokemon trên? Các bạn có biết hay đoán được 5 cái tên tiếp theo sẽ xuất hiện ở phần 2 là Pokemon nào không? Các bạn đồng ý hay có ý kiến đóng góp cho bọn mình? Hãy để lại ở phần bình luận bên dưới nhé! Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video hay và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone!